Tiếp theo căn một phòng ngủ thì mình sẽ đến với căn một phòng ngủ cộng ha quý anh chị. Thì cái chiều rộng hành lang của mình sẽ lên tới là 1m8. Bây giờ thì mình bắt đầu mình vào trong căn hộ một phòng ngủ cộng này. Thì căn hộ một phòng ngủ cộng này của bên mình sẽ có diện tích là từ 54m². Và đây là chủ đầu tư vẫn sẽ bàn giao cho mình là tất cả những cái thiết bị về cửa, bao gồm là cửa gỗ chống cháy lên tới 3 lớp và khóa chức năng là khóa cao cấp. Sàn thì vẫn bàn giao sàn cho mình là những cái sàn gạch hiện đại nhất. Và đây thì là bên phía nhà vệ sinh chung của căn một phòng ngủ cộng này. Căn một phòng ngủ cộng này thì Phương thấy là vẫn được bố trí giống y như căn một phòng ngủ vừa rồi. Phương có lên video chia sẻ từ quý anh chị thì cái bậc tam cấp khi mà bước vào trong cái nhà vệ sinh của mình vẫn được thiết kế lài xuống như này để phù hợp với cái người cao tuổi có ở trong gia đình của mình. Thì đây cũng là một trong những cái thiết kế Phương thấy là nổi bật và hiện đại nhất mà chỉ có tại cái dự án Lancaster Legacy này thôi. Rồi, bước vào đây bên phía tay phải thì mình sẽ có một khu vực bếp. Chủ đầu tư vẫn bàn giao cho mình là tủ bếp trên, tủ bếp dưới, mặt bếp và một cái vòi dừa ha quý anh chị. Tất nhiên thì những cái thiết bị điện tử như này thì chủ đầu tư sẽ không bàn giao cho mình. Đây, thiết bị điện tử này thì bàn thì cũng không bàn giao. Bàn này thì họ bố trí vào để làm cho cái căn hộ của mình trở nên sinh động hơn. Một phòng ngủ cộng thì tất nhiên rồi mình sẽ có thêm một cái phòng studio nhỏ như này. Thì phòng này thì quý anh chị mình có thể bố trí thành một cái phòng ngủ cũng được. Hoặc là như chủ đầu tư ở đây bố trí thành một cái phòng làm việc nhỏ ở trong này. Sau những cái ngày sau những cái buổi mà mình làm việc trên văn phòng ở công ty thì mình có thể về nhà mình làm thêm ở dưới nhà ở trong nhà của mình thì cũng khá là thoải mái. Phương thấy không gian này thiết kế là cực kỳ hiện đại và tinh tế luôn này. Để sẵn một cái sofa để mà khi mà làm việc xong có thể nằm nghỉ ngơi hoặc là ngồi trò chuyện tiếp khách. Đây, một cái bàn kéo dài như này và những cái kệ để những cái đồ trang trí và để sách, để những tài liệu cá nhân. Khu vực ghế này mình vẫn sẽ được bàn giao đó chính là sàn gỗ ha quý anh chị. Đây là một phòng ngủ của mình, một phòng ngủ cộng của mình. Căn này thì Phương thấy thì cũng được bàn giao cho mình là kính, hệ thống kính là từ sàn full cho tới trần luôn. Tất nhiên thì những cái khu vực như kiểu tủ quần áo và giường như này thì chủ đầu tư sẽ không bàn giao cho mình, mà họ chỉ bố trí như này để mình có thể tham khảo cái thiết kế của căn hộ. Một điều lưu ý giúp Phương nữa là ở trong căn một phòng ngủ và căn một phòng ngủ cộng thì chủ đầu tư sẽ không bàn giao những cái vách ngăn như này ha quý anh chị. Là mình sẽ không có những cái vách ngăn tường như này, mà họ sẽ bàn giao chống nguyên cho mình và chỉ có sàn, tường và không có vách ngăn này thôi quý anh chị ạ. Ở đây thì chủ đầu tư họ làm nên để ngăn cái phòng của mình, làm cho căn hộ có đầy đủ những cái chức năng về phòng ngủ, về phòng làm việc cũng như là phòng ăn này, phòng khách này. Phòng khách thì để một cái sofa cũng khá là đẹp này, nhìn cũng nhỏ nhắn xinh xắn. Đây, cái đèn cũng khá là đẹp luôn. Một phòng ngủ thì mình vẫn có một cái khu vực ban công như này ha quý anh chị. Đây, căn này thì là 54m² này quý anh chị. Ở đây thì mình vẫn có thể ngắm trọn được view của thành phố Hồ Chí Minh luôn. Ở đây thì Phương đang ở tầng 7 cho nên là Phương sẽ thấy được cái tầng 6 ở trước mặt. Thì tầng 6 ở trước mặt thì sẽ có hồ bơi này, có đầy đủ những cái tiện ích cao cấp nhất phục vụ cho cư dân, khu BBQ, phòng gym, phòng spa, rồi khu tập golf ở trong nhà. Và như vậy vừa rồi thì Phương cũng đã chia sẻ và đưa quý anh chị mình đi xem thực tế của căn một phòng ngủ cộng này 54m² của dự án căn hộ hạng sang Lancaster Legacy tại quận Nhất. Thì nếu như mà quý anh chị mình có nhu cầu muốn đi tham quan thực tế dự án và cũng như là tìm hiểu về giá bán của dự án thì hãy liên hệ ngay cho Phương ở trên số hotline trên màn hình. Thì Phương sẽ hỗ trợ thông tin chi tiết nhất từ quý anh chị và đưa quý anh chị mình đi xem thực tế căn hộ mẫu của dự án căn hộ hạng sang Lancaster Legacy. Xin cảm ơn quý anh chị mình đã xem hết video ạ.